Think Big Start Small, khởi đầu nhỏ cho khát vọng lớn, tham gia ngay chương trình Ông Chủ Nhỏ. Chị cùng nghĩ tội thân chứ, xong cũng còn người giống như họ mà tại sao bệnh tật của mình mà mình không chữa được. Đi gần nhà họ thì họ nói mẹ nó mang bệnh nó lây đến sang mình. Nghĩ có ngày là chị nghĩ quẩn thôi, hay là mình từ từ đi. Xin kính chào quý khán giả của kênh Trao Gửi Yêu Thương. Hôm nay thì ekip chương trình đang trên đường đến thăm một số hoàn cảnh thuộc địa phận xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Vùng đất này là nơi cư ngụ của nhiều gia đình đồng bào dân tộc thiểu số Vân Kiều. Từ giai đoạn không có điện và nước sạch, hiện nay đời sống bà con nơi đây đang ngày càng tiến bộ hơn. Tuy nhiên, để thoát nghèo thì lại là một chặng đường còn rất xa, như sự khó khăn và bế tắc mà gia đình của chị Nguyễn Thị Vàng đang phải chịu đựng suốt nhiều năm qua. Hai vợ chồng của chị đang có 6 đứa con, đứa đầu mới 18 tuổi, đứa thì học lớp 11 thì cũng bỏ học, một đứa thì bỏ học lớp 9 vì con thấy mẹ có mang bệnh, thấy tôi để làm thêm nuôi em nuôi mẹ. Chỉ có đứa thứ ba chị mới phát hiện có mang bệnh biểu cổ. Càng ngày thì càng nó to, nó phát triển. Mùa rét á, là buổi đêm ngủ không xuống, cái tay nó tê hết, nó đau, nó giật. Không biết làm việc gì mà để kiếm tiền mà chỉ để một điều. Xong cuộc sống giống như họ. Chị làm đủ cách, có người thì nói mày sao mày ăn mọi iốt mà ít. Mày ăn thử mọi, chị ăn mọi, từng màu cũng không thấy nó lên từng. Càng ngày thì càng phát triển nó to. Đi gần nhà họ thì họ nói thôi các con đừng có chơi nhà chị em con nọ. Mẹ nó mang bệnh nó lây đến sang mình. Có ước gì một lần đám cưới đồ cũng đi không đi. Vì sợ họ thấy mình rồi là họ sợ. Nghĩ có ngày là chị nghĩ quẩn thôi, hay là mình từ từ đi, anh nuôi con mình đi. Em xong thì chẳng có ý nghĩa gì. Anh bảo thôi điên mà từ từ bỏ con. Hai đứa lớn thì nó thương mẹ, lúc nào cũng động viên thì mẹ ơi mẹ cứ sống đi, bọn con không ngại mẹ có bệnh. Thì có lúc cùng trời mưa to cùng dốt cùng từ lợi cùng tựa cho con lợi chăn từ đắp chăn cùng chắc treo cao với ai vì cái khó khăn của mình. Còn lần họ đi bàn nước ngọt đồ kèm đồ mà con bảo mẹ ơi mua cho con, thôi không có tiền con, không có tiền mẹ, thôi không có tiền. Nói mẹ cháu không có tiền, nếu mà bàn tay làm ra có đồng thì mua cơm gạo, đồng không thì nó cũng nhìn. Đứa em học cô giáo bé thì nó cũng có một cái cục tên cũng giống như có biểu mà không phải là biểu. Chị cũng chẳng biết có biểu mà hay là bệnh gì cả. Lên khám thì bác sĩ bảo bọn em không biết, anh phải chở con về viện mà đi khám thì không có tiền, chỉ kiếm đủ cơm gạo ăn qua ngày. Mình thấy con họ thì mình thấy tội con mình. Đứa sinh học lớp 6 thì nó cũng vẫn đi tìm mặt cho phải bố để kiếm tiền, nó vẫn đi làm thuê. Thì không thì giống chị thì một tuần sinh xong mình từ đi giặt đi dụ, xong thì một tuần thì mình đi múc nước nè rồi đi làm. Mình không thể ở lâu. Có người thì họ có trong nhà cửa thì đủ cơm ăn thì có thì một tháng. Mà giống chị thì một tuần là tăng. Làm cái gì việc nàng cũng
Giống như đàn ông làm gì cũng mình làm hết. Bộ thì cũng mang bánh tắt đau sau nằm. Anh giống như một xác chết rồi. Anh không thể mà dậy ăn uống. Có người thì bảo thôi mày bỏ chồng mày đi, mày xong làm gì mà có khổ mày nuôi con một mình. Thì bảo thôi bây giờ anh mang bánh mang tắt mình bỏ tôi còn xong như thế nào thì xong. Có cơm thì ăn cơm, có cháo thì ăn cháo, có cái gì thì ăn cái đấy. Chị cùng mụ côi cha, con chắc mẹ già. Sau đưa chị em tư tựa lần nhau. Đi làm thuê keo cũng có, đi kiếm lạ khôi một ngày được 60.000 cũng có, đi bắt ốp bùi tùi cũng có, thả con nhỏ cũng có, bông con như trên vai thì vẫn gánh nước, chẳng có gì mà chị chẳng làm. Con của chị bảo sao mẹ có bánh mà mẹ cứ đi làm, mà mẹ nghe khỏe người thì mẹ đi làm, không thì có gì mà nuôi các con. Con chị thì không đua đòi, có ngày thì bạn bè nó cười nó đồ nhà con nợ thì nghèo á, bảo tao nghèo nhà tao không được xin cơm nhà ai hết. Bàn tay bố mẹ từ lao động mà nuôi con. Có đứa thì nó cũng có người muốn đi hỏi nó bảo thôi em không thích cười đâu, mẹ em chưa chữa bệnh và nhà ở cũng chưa có để em kiếm tiền mà chữa bệnh cho mẹ, để làm nhà cửa cho bố mẹ ở, để tôi mấy đứa em nhỏ. Nó bảo chú có tiền tất cả, có của cải tất cả mà mẹ không chữa bệnh được là nó bảo không vui. Chú mang áo cười, khoác áo cười mà mẹ con mang bệnh như thế, nó bảo không thể nào mà sống hạnh phúc. Thì cùng nghĩ tội thân chứ, nghĩ rằng mình mà sống cùng con người giống như họ mà tại sao bệnh tật của mình mà mình không chữa được. Chị ước mơ gì để mà con đến nhà trường và chữa như thế nào việc của chị mà được lên mà sống với chồng con. Nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, lan tỏa nghĩa cử cao đẹp trong cộng đồng, hãy ấn like, share và subscribe kênh để đón xem những video mới nhất trên Trao Gửi Yêu Thương.